This is the spot that we ate at, right here. Wonderful place. Food is amazing. Scenery is as well. I mean, just check that out, right? And to all those who helped us, the youth that I remember, Diablo, my brother, of course, Shine, Isaiah, Leej. I don't know who else. Who are the other ones? Oh yeah, Kathy. Every one of you guys who helped out but didn't get to go on the trip. You're missing out. I'll say Oklahoma, yeah. Yep. So it's you're missing out. Trust me. It's an amazing trip, and yeah. Wish you all were here, but since you're not, I'll enjoy it myself. Don't worry. Alright? I'll have fun in the sun and by the sea. You guys can have fun in Green Bay. Signing out. Thật thường chiên tờ lúc chế đánh đầu lúc chỉ chữ thấu Giêsu mót chi luôn chúa ở tung chế ở hư hựa dân chữ đầu chi chia tờ lăng no. They'll charge us. He's shy, huh? Too shy, that's Cho right. nên họ chơi họ phải sử mót chi luôn chúa ở tung chế là đầu chi chia lăng no. Họ hư hựa dân chữ ở nằm tàu ua. Cho nên chỉ chống trộn này nó chỉ luôn chỗ tung chè cho vào cho trộn chỉ sẽ làm nó. Okay. Start with the reading. Thì bé nhà nhớ hậu nhớ mà tiền đâu mà rong á. Giêsu nó linh bảo cả người tên cho một số ít Phật tử sự tế chỉ muốn nâng tổng nó lỡ tờ hậu tên trung một con tờ trời nữa cá thầu Giêsu kênh có người bỏ ít bán nâng trong trên người lú lỡ người kho lỡ cho nâng của mua món môn kênh Giêsu dạ yếu trồng tu cho thứ tỷ giá lò hay cho Giêsu tiềnถ้าจะนอจิมนึงย่อเทียนลี่เลยก็จะจงนึงจอมูจุโหเลยเตะใช่จ่อก็เลยโตเกี่ยมูมัวหมอนอเยซูเตะจะเลยเตียจิตาเลยยมูขอตุลียอเน่ยัวมัวจะเลยนอจะทุตีให้เตียให้เจ้าเยซูเตียเดินนอเป๊ะจะมัวจีลุ้นยัวหมอเที่ยอตุนเจซื้อเยซูให้เตียเนี่ยงานเราจะกูGiêsu có cho thứ tỷ hai sở đời rậu sổ tên rõ chua để Giêsu tua chỉ luôn nhổ mỏ thì ở tuần rể nữ cha muốn chia sống tu nữ hay ra phòng mỏ rong nữ mua cho nhổ mỏ tài nữ chế cho nữ cho thứ tỷ còn lấy mua cho sở đời nó cho ta lấy khờ tê xá mỏ sành u cổ ở tơ cho nên nó món đó mua riêng đó chỉ chia lành chỉ lành chỉ xả con nhẹ với nhỏ nhớ chứ đủ lo lu chiên chi. You want Father to say something or you want to say something? I will say something. But if Father wants to say something, he can go ahead. He can start. You still looking for father? Okay. Yeah, you say first. Father said. Many starts wondering how come that our Lord Jesus Christ managed to feed 5,000 men, not counting the women and the children, out of 5 loaves of bread and 2 fish only. And if we want to add the number of women and children, the number can vary from 20,000 to 60 or 70,000 even.
Nếu thế mà tới rồi nên nhớ sao thì ở nhà mua ở tuần chế thì chỉ luôn dùng mỏ xe dùng mua dầu trộn nên trong nó để xem mà tới rồi tuần đó mà tới giờ chỉ xe lăng mà giờ chỉ lăng sẽ thế nào giờ thì nhớ sao bao nhiêu nhớ sao mình chơi năng được chỉ đâu năng được chỉ phá được đâu được phá lăng. Our Lord Jesus Christ is the Word of God, He's the incarnated God. And thus, He can do whatever He wants. He is the one who has been feeding humanity throughout history. He's the one who can multiply the fish and the bread because He's God. And He's the one who's been feeding us all the way up to this second and will continue until His second coming. Nếu thế ô tô té hư hỏa dân dữ đó là có dầu trô xua lên xua tụ nó trời thấu là nhẹ nó trô bé tí xì. So it is not astonishing that He can do it because He's God. That's it. God can do everything. Nếu thế hóa tình đu chạy ô tô ít bộ chạy giả. Our Lord Jesus Christ has performed the miracle over here in a very peculiar way. And He did it like this. When the time for the feeding has come, He ordered the people to sit down on the grass. He did a blessing, or He said the blessing. Then He gave the food to the disciples, and then the disciples gave it to the people, right? If our Lord Jesus Christ wanted to give the bread that He has just blessed and the food, the fish, to the people, He would have given it to the people. But He had an intermediate between Himself and the people, and this would be the disciples. Nếu thế giờ này nó nên nó thì hóa tại Giêsu nó phòng mỏ rong trâu cho nhiều mỏ thì anh chạy ta cho nên còn nó còn sợ đỡ rầu cho nên còn nó cho thứ tìm một phái trâu lớn nó mà mỗi lần chia giờ thì giờ Giêsu sẽ phái trâu sợ đỡ Giêsu nhưng một phái tàu thì để xin nó chịu lên đó giờ vì nó sẽ có nữ thì cho nâng thì nó cho thứ tỷ giờ cho nhon luôn ra nó là. And these are the same 12 disciples who collected these 12 baskets, okay, and stood around Him, carrying it in front of Him, which I consider as an early communion for the whole congregation. Nên thì thằng đó nên giờ có tu tu tỷ thế, tại vì thầu cho rõ mỏ sành đó đó, nên chỉ sành tao có bắt tao thế chỉ ít tu tu tiền là ít bắt tao chỉ có bắt tao thế. Chị nó thầu cho nên chân có thầu u đó chị giờ lợi tiền hồ không miễn nhận cho sở đời chị giờ sở đời tao nó sở đời sĩ cộng ok nữa em nó ok nữa. Now, who are the disciples? The disciples are the priests of nowadays. These are the ones who had been ordained to bless the bread as we do during Mass. That's why I started. He gave it to the disciples and then the disciples to the people. Not everyone or not anyone has that privilege to bless the bread and give it to others. It's only the ones that our Lord Jesus Christ has chosen out of the people, ordained them as the disciples, the priests of the future, and they has been given that privilege to bless the bread and to give it to the people. Otherwise, he would have given it straight to the people and not to the disciples. And that would be like Father Chikarit, what he's doing with us on or during the Mass. Hóa tại Giêsu nó phòng muốn rong tàu rồi nếu muốn có lợi cho một phái cho nó tệ thì nó cứ xã kia thì cho thứ tiểu cũng muốn lúc của nó cho lợi những của tàu thì rong đi chỉ đi lợi nhà nó nè lợi nên nó chạy lúc chỉ thiết tệ liều hóa tại Giêsu phòng cũng cho lợi chạy lúc chỉ thiết tệ ta lợi theo ô tô khó phòng muốn rong cho mò thế cho nó treo hóa tại Giêsu chân trả thế là cho bé sợ đỡ nó. Chỉ linh đạo chơi nữa như phòng trâu số lăng số tuổi có bé ô tô tan ro li cho dịp li mà. Saint Paul said, "He who breaks the bread and is not ready for it, he will have a big burden
he places a big gold burden on his shoulder. The person should be ready for the blessing and the breaking of the bread. Okay? Otherwise, a big burden would be placed over his shoulder. Để tu anh nhớ phòng mua rong cho chấm mỏ chấm mỏ đó nhớ chủ ba tiền nhớ chủ nên nó rong xe ba cái tiền người tụi khăn có ready nhớ tiền nhớ chi ready là nhớ chi ba cái tiền chứ nhớ tao ấy ít cơ ít luôn ra nhà được nhớ số phụ. Early Christians has left this place for us, this area, as the location of the feeding of the multitude. How accurate it is, I cannot say 100%. It might be correct, if not. But this is not important, whether here or in the next garden or the next over there. Remember, there were more than 5,000 persons, 5,000 men only. So they would have spread everywhere, anywhere. Anyway, but what has happened over here is the most important. That's why they came in the 5th century, 462, and built the first church over here. Nữa hạt giờ hạt hóa tây Giêsu thầu y cho dân thủ nãy giờ lỡ hạt khó chơi nói khó chơi và hóa tây Giêsu khó hư hoại nhân dân đó thì chỉ có chỉ ít bộ percent là chỉ thì chỉ khỏi giờ hạt khó tỏ mình gì là những tàu khó tỏ nam mình gì là thâu tỏ mình gì là những thì liền nó và thì lỡ thế li là trả lũ tổ chức tận thu nó trong trâu thả nó xã hạt khó chơi đó quá gì 462. 462 chỉ bao bùi trâu chỗ trong tỏ cá Giêsu tu tạ. That church of the 462 was destroyed, like all our churches all over the country, by the Persians in the 7th century AD. Nữa thì cho chợ vấn đề này nó bao bùi trâu chỗ trong đó này vấn đề tỏ cá Giêsu yêu lòng đó cho chợ vấn đề nó chỉ nhưng trâu cho bê xì cho Persian à tôi mua và tôi buồn trong ta rồi. Nobody knew after In 780. 7th century AD, yes. Yeah, 780. If it is a church, it should be AD. There's no BC in churches. AD. Anno Domini. No, but I say 580 or 780. I thought that. No. But 80. No, 80. Yeah. 7th century. I don't mean it. That church that was destroyed, nobody knew where it was until the 20th century. The Benedictine order came and bought a lot of land over here to build a monastery to commemorate what has happened around the Sea of Galilee as the feeding of the 5,000. Cho one in cho Benedict. What order? Benedictine. Cho Benedictine cho Cộng hòa nữa nè. Là tôi vô thả nó tan thôi là thế là tôi qua tết chế tận đủ nó có lần cho và hóa tây Giêsu cho hậu lửa và nhau gì nó. When they started clearing this area for the building of a church, they found the original mosaic of the first church accidentally. Thầu là vô cho anh ơi là qua lúc chế tận đủ nó nè, lỡ khớ tên ở chế lỡ mà bỏ cho thầu y lúc first church nè cho church ổn tên nữa nè. Phổ nhất cho hậu cho mosaic nữa nè nhất cho hậu. So they decided to integrate these mosaics within the new church, and they did. Chỉ là thế lý nó là ô lúc chế tánh nó trong đó có mosaic bỏ có lúc chơi nó nhón đỡ nó là mà lúc chơi cũ là cho quần trong nữa nhón trong đỡ nè chuối nhục kho chỉ là muốn cho hậu nó. So when you go inside the church, on the right and on the left of the altar, there are beautiful, colorful mosaics from that first church. Nên cái hậu chỉ nhớ sát xí sát lâu nữa chỉ nên bỏ cho mosaic rong con nữa nhớ trong đỡ. But the most important one is the one in front of the altar itself. Có chẳng chấp rồi chỉ có nhón đỡ lúc thắt chín đu. And that would be the one with a basket, 2 fish, and within the basket 1, 2, 3, 4 loaves of bread. But the miracle says 5 and not 4.
nửa tiền nhớ nó hôm đầu lúc thắt chín đu nó khó ở thấu cho mua xe nó sẵn nè mà lớn chia tàu ấy lúc cú chơi nó là mua áo tuần chế thì lúc bắt tàu thì mua plau lu à nó nhiều mỏ này số plau lu xứ thì是đầu mua rong hạt tiền mua chi lu thì是mà này biểu bỏ còn nó nhớ cho họ ấy họ lúc cú chơi of the altar on the ground, because the number 5 is the host on the altar that the priest will be using it during the mass. That's why I told you at the beginning, it's an early preparation of the Eucharist over here that our Lord Jesus Christ has prepared. That's why he gave it to his disciples and not to the people. Right, okay. Nên hạt tiền tao nên bỏ là plau lu thế nào, ilu tôi nhớ sầu trong nên non nữa tôi yếm blessing là nè. Chị thêm một plau lu nhớ đầu lu bắt tơ, chị thổ nó lu ăn đầu nửa tôi mới cho là chị blessing lịch sử đi là chị lu yếm mỏ na vậy hả? Chị lỡ thiên lý tem plau lu rồi nó non đầu lu bắt tơ chứ. Okay? Father, you like to say something? In the mass, I guess. Okay. Mass is after here, on the other side. Là hóa chị, nó là do ít xe chùa cho chỉ đông cho là ở chợ là chùa à. Okay. How do they do the olive press? That wheel on top should be standing, of course. They will put all the fruit within that basin. You see there is a hole in that big wheel on top. A tree trunk will be placed within it, tied to an animal, and the animal will go around and will roll. Dòng cam ở đó chạy đánh tu có thể sụp hơi dẫn dữ chỉ luôn chỗ ở tung chạy tôi chỉ xe lần nào Record for a little bit because it's kind of exhausting recording, to be honest. And you see out here, right in the middle of this, it's an open area. You can see all around me, and it's just amazing. And obviously, right here, if you see, there's a pond. Here, I'll try to get under the shade so you guys can kind of see better, probably. And there, what do you see? There's fish. Koi fish. Amazing, isn't it? So, it's really cool. Yeah. từ nó do in chi xã hội lúc chỉ đánh tu và lúc chỉ thầu u hoặc tại giờ sự u hư hội dân chữ và còn món chú tua món chi luôn chú ở tuần trẻ đầu chỉ xe tờ lần nó do nhỏ đồ thắt chân tờ nó từ nó do xã hội lúc chỉ đánh tu bây tao tỏ lòn đồ rong lò bây giờ mù sai thắt chân chia xã hội lúc chỉ đánh tu hoặc tại giờ sự u còn món chú tua anh món chi luôn chú ở tuần trẻ và còn dầu chỉ xe tờ lần nó nhớ cho họ mà tài tới một rong ra cậu blau ngay cậu bé cho đồ nâng cậu do nhớ đồ thắt chân tới nó bé ta tỏ một đồ xã hội lúc chạy đánh tu tới nó do xã hội lúc chạy đánh tu và thắt chân có thể sự còn món chú tua món chi luôn chú ở trong trẻ và cả giàu chi chết tới lần nó ở nhà chính năng sư tôi chỉ sợ bọn này mê nhọ nhớ đồ xã hội lúc chạy đánh tu người trong đi nó
tờ nó yêu chỉ luôn chúa ở tuần trẻ của họ tề Giêsu của hư họ yên chữ có món chú tua đầu chi chế tới lần nó